của bé này rồi ca ca đó nhát màu bánh xe cái con ha uống mai màu mai vangเลยcho mèo của nó cá ở đây mấy con mà bằng cá lụa cá lụa đó đó là con đấy đây là con trong logo này đủ để nuôi nó mà đây cái mình đã tránh lại ngược lại trong căn thì muốn lát cái đều đây nó được cá nó rất cuộn thôi nó lúc lại nữa lại nó đu riêng kìa lại hai giờ qua này nó hoặc lại có phải mai đó là coi mai bảo đó phải có lại hát có là hiện hai đứa trên đeo rồi hay là
Chơi lại nè. Để chơi lại đâu bố đã to em nào em nào. Để cho em to đi. đã to đi